những kỷ niệm ngọt ngào của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong những lần đi chơi khi khoảnh khắc đời thường trở thành ký ức tập thể. Có những kỷ niệm không cần được xác nhận, chúng tồn tại vì quá nhiều người cùng nhìn thấy, cùng nhớ và cùng rung động vào một thời điểm giống nhau. Những lần Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bị bắt gặp đi chơi, thực ra chưa bao giờ là những sự kiện lớn, không váy áo lộng lẫy, không sắp đặt hoàn hảo, không ánh đèn sân khấu, chỉ là những khoảnh khắc rất đời, đi bộ, ăn uống, trò chuyện và cười. Nhưng chính vì vậy chúng mới khiến cộng đồng mạng dậy sóng theo cách rất đặc biệt. Khoảnh khắc đầu tiên khi sự tự nhiên làm người ta giật mình, lần đầu tiên hình ảnh họ xuất hiện ngoài bối cảnh phim trường, nhiều người đã phải nhìn lại lần thứ hai, không phải vì quá thân mật, mà vì quá thoải mái. Đàm Tùng Vận không đứng nép sau, Hứa Khải không cố tạo khoảng cách họ đi cạnh nhau không có sự gượng gạo của người đang bị nhìn, chỉ giống hai người đã quen với sự hiện diện của đối phương. Và cộng đồng mạng bắt đầu bàn tán không phải bằng câu hỏi họ là gì của nhau mà bằng một cảm giác rất chung, sao nhìn dễ chịu vậy. Những chi tiết nhỏ khiến fan nhớ rất lâu, fan không nhớ rõ họ đi đâu, không nhớ ngày giờ chính xác, fan nhớ những thứ rất nhỏ, cách Hứa Khải nghiêng người khi nói chuyện, cách Đàm Tùng Vận cười rồi quay mặt đi, khoảng cách vừa đủ, không sát, không xa, một ánh nhìn thoáng qua, không kéo dài. Chính những chi tiết ấy khiến người ta tin rằng giữa họ tồn tại một sự quen thuộc thật sự, không phải kiểu quen do diễn chung vài cảnh mà là kiểu hiểu nhịp của nhau. Cộng đồng mạng dậy sóng nhưng không theo cách ồn ào. Điều thú vị là những lần này không tạo ra tranh cãi dữ dội, không chia phe, không công kích, không ép buộc câu trả lời. Cộng đồng mạng bàn tán rất dịu, người thì nói nhìn giống mấy đứa bạn thân đi chơi, người khác lại bảo có gì đó rất khác bạn bè, nhưng điểm chung là không ai cảm thấy khó chịu khi nhìn thấy họ cạnh nhau. Và đó là phản ứng hiếm hoi trong thế giới fandom. Vì sao những kỷ niệm ấy lại ngọt đến vậy? Không phải vì họ làm điều gì đặc biệt, mà vì họ không cố làm gì cả. Sự ngọt ngào đến từ việc không phô trương, việc không né tránh, việc để mọi thứ diễn ra tự nhiên trong một thế giới nơi hình ảnh luôn được kiểm soát chặt chẽ. Những khoảnh khắc buông lỏng ấy trở nên vô cùng quý giá. Fan trưởng thành nhìn lại vì sao vẫn nhớ mãi. Nhiều năm trôi qua, fan đã lớn, không còn dễ rung động vì một cái nhìn, không còn dễ tin vào những câu chuyện mập mờ. Nhưng khi nhìn lại những kỷ niệm ấy, họ vẫn mỉm cười, không phải vì mong chờ điều gì tiếp diễn, mà vì nhận ra, đã có một thời mình được chứng kiến những khoảnh khắc rất đẹp, và chỉ vậy thôi đã đủ khiến ký ức ấy đáng trân trọng. Góc nhìn của Đàm Tùng Vận khi sự thoải mái là điều hiếm. Với Đàm Tùng Vận, những lần đi chơi ấy không phải là kỷ niệm để kể, chúng chỉ là những khoảng thời gian hiếm hoi mà cô không cần đóng vai gì cả, không là nhân vật, không là hình tượng, chỉ là một người được cười, được nói, được im lặng khi cần. Và có lẽ chính cảm giác an toàn ấy khiến cô trông gần gũi hơn bao giờ hết. Góc nhìn của Hứa Khải khi không cần chứng minh điều gì. Hứa Khải trong những khoảnh khắc ấy không cố gắng trở thành trung tâm, anh không tạo dáng, không diễn, anh hiện diện đúng cách một người đàn ông đang ở cạnh một người khiến mình thấy dễ chịu. Và cộng đồng mạng cảm nhận rất rõ, anh ấy không căng thẳng, một chi tiết nhỏ nhưng nói lên rất nhiều. Những kỷ niệm không có hồi đáp chính thức nhưng vẫn trọn vẹn. Có thể những kỷ niệm ấy sẽ mãi không có lời giải thích, không xác nhận, không phủ nhận, nhưng điều đó không làm chúng kém giá trị. Bởi vì đôi khi điều đẹp nhất của một khoảnh khắc chính là việc nó không cần được đặt tên. Một đoạn kết rất xa khi tất cả chỉ còn là ký ức dịu dàng. Rất lâu sau khi tên họ được nhắc đến trong những bối cảnh khác, những vai diễn khác, những con đường khác, sẽ vẫn có người nhớ đến những lần đi chơi ấy. Không phải để suy đoán, không phải để gán ghép, chỉ để nhớ rằng đã từng có một khoảng thời gian Đàm Tùng Vận và Hứa Khải xuất hiện cạnh nhau rất tự nhiên, rất dễ thương và rất vừa vặn. Và với những người đã chứng kiến, chỉ cần như thế là đủ ngọt rồi. Có một kiểu nhớ rất lạ, không đau, không tiếc, không mong quay lại, chỉ là nhớ. Những fan đã thoát fandom của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thật ra không còn theo dõi từng tin tức, không còn lưu ảnh, không còn tranh luận dưới mỗi bài đăng. Cuộc sống đã kéo họ đi rất xa, công việc, gia đình, những mối bận tâm khác. Nhưng vào một ngày rất bình thường, khi vô tình nhìn thấy lại một bức ảnh cũ, hai người đứng cạnh nhau trong một lần đi chơi năm ấy, tim vẫn khẽ trùng xuống một nhịp. Không phải vì muốn quay lại fandom, mà vì nhận ra mình đã từng có một thời gian rất thật với cảm xúc của mình. Fan lúc này không còn hỏi họ là gì của nhau, họ có tiếp tục không. Fan chỉ nhớ cảm giác năm đó, mỗi lần nhìn thấy họ cùng xuất hiện, lòng nhẹ đi một chút. Và khi đã đủ lớn, fan hiểu rằng có những người bước vào tuổi trẻ của ta không phải để đi cùng đến cuối, mà để dạy ta cách rung động một cách đẹp đẽ. Khi nhìn lại vì sao ký ức ấy vẫn không phai, những fan đã rời fandom thường nhớ rất rõ một điều: mình không nhớ câu chuyện, mà nhớ cảm xúc. Không nhớ họ đi đâu, không nhớ họ mặc gì, không nhớ ngày tháng, chỉ nhớ một cảm giác rất mơ hồ nhưng rất chắc chắn. Khi ấy,
nhìn họ cạnh nhau, lòng mình thấy dễ chịu, và đó là lý do ký ức ấy không biến mất, vì nó không gắn với Dreamer, không gắn với thắng thua, không gắn với kỳ vọng, nó gắn với một phiên bản rất trong của chính mình. So sánh những khoảnh khắc ngày ấy với khi họ gặp lại nhiều năm sau, khi họ gặp lại nhau nhiều năm sau, dù là trong một sự kiện, một lần hợp tác hay chỉ là cùng xuất hiện trong khung hình, mọi thứ đã khác. Ngày ấy, ánh mắt còn vô thức tìm nhau, khoảng cách mang theo sự tự nhiên chưa cần suy nghĩ, nụ cười đến rất nhanh, rất nhẹ, không phòng bị, không toan tính. Ngày ấy họ giống như hai người đang đi cùng một đoạn đường mà chưa biết mình sẽ rẽ lúc nào. Nhiều năm sau, ánh mắt chậm hơn, khoảng cách có ý thức, nụ cười đi kèm sự điềm tĩnh, mỗi cử chỉ đều được đặt vào đúng vị trí, không còn là sự tự nhiên của vô thức mà là sự chừng mực của người đã đi qua rất nhiều thứ. Và fan trưởng thành nhìn thấy rất rõ, không phải họ xa nhau hơn, mà là họ đã lớn hơn. Điều khiến fan cũ xúc động nhất khi so sánh, điều khiến fan cũ không buồn mà chỉ khẽ mỉm cười, là vì dù đã khác, họ vẫn giữ được sự tôn trọng rất nhẹ dành cho nhau. Không né tránh quá mức, không thân mật quá đà, không gượng gạo, giống như hai người đã từng có chung một đoạn đường. Giờ đây mỗi người đi tiếp con đường của mình, nhưng khi gặp lại vẫn có thể nhìn nhau bằng ánh mắt bình thản. Và fan hiểu đó là dấu hiệu của một ký ức đã được đặt đúng chỗ. Một khoảng lặng rất dài dành cho người đã đi qua. Fan đã thoát fandom, thường không quay lại, nhưng họ vẫn mang theo điều này. Ký ức về Đặng Tùng Vận và Hứa Khải không phải là một câu chuyện dang dở, mà là một đoạn đã hoàn thành vai trò của nó trong tuổi trẻ, hoàn thành cảm xúc mà nó cần mang đến, và vì thế, nó không cần tiếp tục. Lời khép rất nhẹ, có những ký ức không cần được nhắc lại thường xuyên, nhưng mỗi khi tình cờ chạm đến, vẫn đủ làm lòng người dịu đi. Với nhiều fan cũ, những lần đi chơi của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải năm ấy chính là một ký ức như vậy, không còn thuộc về hiện tại, không cần bước sang tương lai, chỉ ở yên quá khứ, rất đẹp, rất đủ, và rất đáng trân trọng. Fan đã thoát fandom, thường không quay đầu nhìn lại ngay, phải đi đủ xa, phải sống đủ lâu, phải trải qua đủ những mối quan hệ thật ngoài đời, mới chợt nhận ra những kỷ niệm về Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không ồn ào như mình từng nghĩ. Chúng không phải là thứ khiến tim đập nhanh, không làm người ta mất ngủ, không buộc người ta phải đứng về một phía. Chúng giống như một buổi chiều cũ, khi nắng không quá gắt, gió không quá lạnh và mọi thứ đều ở đúng vị trí của nó. Fan cũ khi nhớ lại thường không mở lại bài viết phân tích, không lục ảnh rõ nét, họ chỉ cần một khoảnh khắc rất nhỏ, một tấm hình mờ, một đoạn cắt ngắn, một câu nhắc vu vơ, và thế là đủ. Fan cũ không tiếc vì ký ức ấy chưa từng bị lấy mất. Điều đặc biệt là fan đã rời fandom không cảm thấy mất mát, họ không có cảm giác giá như ngày đó khác đi hay giá như có kết cục rõ ràng, bởi vì ngay từ đầu những khoảnh khắc ấy chưa từng hứa hẹn điều gì, chúng chỉ tồn tại như một khoảng giao nhau rất đẹp rồi tự nhiên rẽ lối. Fan trưởng thành hiểu rất rõ không phải mọi sự dịu dàng đều cần một cái kết, và vì thế họ có thể giữ ký ức ấy mà không bị nó níu lại. So sánh sâu hơn điều gì thật sự đã thay đổi theo năm tháng. Nếu đặt hai hình ảnh cạnh nhau, Đàm Tùng Vận Hứa Khải của những lần đi chơi năm ấy và Đàm Tùng Vận Hứa Khải khi gặp lại nhiều năm sau, fan cũ sẽ nhận ra một khác biệt rất tinh tế. Ngày ấy họ đứng cạnh nhau như thể không cần nghĩ về việc mình đang đứng cạnh ai. Sự hiện diện của đối phương là điều hiển nhiên, khoảng cách không được đo bằng cm mà bằng sự thoải mái. Nhiều năm sau, họ đứng cạnh nhau với ý thức rất rõ ràng về bối cảnh, mỗi cử chỉ đều có ranh giới, mỗi ánh nhìn đều có điểm dừng, không phải vì xa cách mà vì đã hiểu được cách bảo vệ chính mình và người kia. Fan cũ nhìn thấy điều đó và không buồn, ngược lại họ thấy yên tâm. Sự trưởng thành của chính fan khi nhìn lại có một điều mà chỉ fan đã rời fandom mới nhận ra, mình cũng đã thay đổi rất nhiều. Ngày xưa fan nhìn những khoảnh khắc ấy bằng sự mong đợi, bây giờ fan nhìn lại bằng sự thấu hiểu. Ngày xưa fan muốn biết tại sao, bây giờ fan chấp nhận chỉ như vậy thôi. Và chính sự thay đổi ấy khiến ký ức trở nên mềm hơn, không còn sắc cạnh. Khi ký ức fandom hòa vào ký ức đời người, đến một lúc nào đó fan cũ không còn tách bạch ký ức fandom và ký ức cá nhân. Những lần nhìn thấy Đàm Tùng Vận và Hứa Khải năm ấy trở thành một phần của tuổi trẻ, khi còn tin rằng mọi cảm xúc đều cần lời giải thích, khi còn rung động rất dễ, khi còn nhìn thế giới bằng ánh mắt trong veo hơn, và vì thế nhớ họ cũng giống như nhớ chính mình của ngày đó. Một khoảng lặng rất dài khi fan không còn cần nói ra. Fan cũ hiếm khi nói về họ nữa, không phải vì quên, mà vì không cần. Có những ký ức chỉ cần tồn tại trong lòng, không cần được xác nhận bởi người khác. Nếu có ai đó nhắc đến tên họ cùng nhau, fan cũ chỉ mỉm cười, mình nhớ, không thêm gì, không giải thích, vì người hiểu thì đã hiểu. Đoạn kết kéo dài khi mọi thứ đều đã ở đúng chỗ. Có lẽ điều đẹp nhất của những kỷ niệm ấy không phải là sự ngọt ngào, mà là việc chúng không làm tổn thương ai, không ai bị bỏ lại, không ai bị kéo đi, không ai cần chịu trách nhiệm cho cảm xúc của người khác. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã đi qua nhau trong một đoạn rất vừa, fan đã đi qua họ trong một giai đoạn rất thật, và khi mọi người đều tiếp tục cuộc đời của mình, ký ức ấy không biến mất, chỉ lùi về phía sau, trở thành một nền rất dịu.